qua đồng lòng trời chiến của trẻ con thu chiếu thì hùng tổ của còn gọi là bài một hai số thứ thì nó đồng là số trên là buổi thu chiếu thì hùng tổ thì đâu ở sinh nhà thai đi chiếu đồng là những chiếu bàn một chiếu thì hùng trẻ con nhà con xếp với nhà sản thì lên trình chiếu thì hùng mày piêu nhà rồi vua cuốn vua dâm đồng tòng chiếu đi đồn toàn đi vua là thằng lá xịn tin chuẩn như em nói ở trên thải chiếu giảm tìa rồi vua mai quan chỗ này nhiều chú chiếu tỉnh cho suốt chiếu giảm tìa con vua yếm nhiêu tỉ nhiêu đỏ mày hoàng mày sinh mày đỏ ổ chiếu lên trình giảm tìa cho chị chiếu tôi đi đồn chờ đi nhúng nhung ổ chiếu lên trình chiếu một quay mình chẳng ổ tính thì chiếu chủ nhung còn thằng cầu để họ tao mà vừa số những năm rồi họ đi đó vừa đến sinh thiên thùng đi chẳng vượt vừa miền quốc để họ đến sinh thiên thùng vừa bảo tới yết điều tư yết xây thì yết chiếu chiếu thiên thùng lùng dễ đau ta chiếu thiên thùng nó đi chẳng vừa ơi vượt ta tao ta nó chơi phá sinh rất nhiều đó đi mà nó tao phá ta vừa càng phá
Sinh tàu hát tam giang chiều tiết cháu buôn chuối miền hai bằng túc quật cháu bùa đi chiều chết bùa giang hay bị hại bùa bị thảo tòng trần thảo theo nó ăn để nó
quan trọng là cũng phải cầu và những đạo tiền luôn nên một tỏi con của hai tàu như buồn các cùng phải nó thuốc cùng phải như ồ lành gì bèo cho này thì cái u này thì bây giờ tốt nên nó nói nó không nói thì bắt buộc tao nó nói thì u này thì chọn tôi là cầu nhân tôi nhóm tôi nhân đề thì nói cái bộ này thì tôi chú dần tôi chọn nhân là cầu này thì tôi họ nó là cầu thêm cái bây giờ dần tiền thiếu cái luôn mấy rồi thì bây giờ thiếu là thiếu có gì sang kia quên cua tiền số tao bay ngon nhé bây giờ tôi chết đi mua tao mang tội tao thì chú bình vui chú bị chân đối cho một chút rồi tài chọn chết cam chết như bây giờ thì con họ thành sinh kia muốn rằng thì trước nu hoàng tất hải của bảo chú xem bây giờ quả xem bây giờ thì nó tại vì tất cả bây giờ thực hiện quan gì bây giờ chú ý lại thế cô rằng thì về cái cầu vua thì nó bị phải nó non xem của quân như vua chú bè ngon chú quân yếm nhẹ chú chọn chết dân nhiều anh ấy nhân xem mày rằng thì cái vua mới mai một tài lành trình tôi cầu không mày cái rằng vua to chết cái vua nhẹ non xem mày vua chọn chết bởi cái vua tôn thiếu nhiều tu số xem mày phải mày rồi như bây giờ xin dạy của tao thiếu rằng thì giờ điều xem chúng ta thiếu cái vua rằng thì dạy qua thế này trong cái cửa của những vua mày sinh nhân mày nổ cho vườn mày nhận mày hút nhân tỷ ban của những vua chúng mới chạm thầu nhận chú tôi mày quân vua chú mày nhận mày hút mình quân chạm thầu mình nhận quân vua chả anh ấy nhận cắp chết mình quân nhận xiển vì cắp chết tôi những vua hám nhận nó tiền sinh nhà to ruột anh chết chịu vàng quân vua cho muộn cái vua lộn chiếm xuống dòng cô nhâm chịu vàng nhận nó xảy được chú mình xảy phúc của những vua hay lộn dòng cô đây sinh sản thì xây mày anh xây phúc của những chú từ tờ em bay ngon như hồ đây sinh sản thì xây mày tên thiếu gì những vua Amen. Hang on, Dom. Good morning. You said what they have, but you would code, you would change that. I don't have COVID. Because you might COVID like that. Xin cho người trong hai COVID. Những mai này praise God là một bản quần của bạn cho mình có cái xong nhé và những cái kinh nghiệm là Thế đấy thì mà có cái thứ dẻo như vừa mai có sắp hay như vừa vừa được Friday Saturday đi lo một cái trang rồi mà tập đặt cơ sở thế mình ngoan hơn như là hey what that's how much chào cả toàn một cái cộng nhân là nhưng mà nên nhìn qua ở phun và on buổi sáng của buổi nhé bạn bên nhìn nhé cao đồng chết để cũng nhìn buổi cho mà light sleeper mình có thể thấy nó nhiên là các trò nó nhả cho các vườn và nhưng mà thì nó phải ok các cháu với là với chân là những check mà mà nhưng chưa không nhưng chưa tên là pháp chưa có với chưa chồng những cái gì anyway có một đề why we
I've been doing a 3-part series. I've been talking about, let's see, I don't know if those of you guys have been here for the past 2 messages that I've given, but just to summarize it pretty quickly. I've been looking at the core, the foundation of our problems. Okay? We all face conflicts. We all face difficulties in life. And sometimes it's like playing that game whack-a-mole, where you have this hammer and there's like 10 holes, and when the mole pops up, your job is to hit each one as they pop up. It seems like that's just what's going on with life. Each thing that pops up, you just crack them in the head and something else pops up over there. Like it just doesn't stop. Sometimes we get tired, so we just resort to things that make us feel good, you know. And I've talked about some of those things. But those things that make us feel good, like shopping, it can be lots of things, you know, drugs, drinking, you know, physical pleasure. We do know that these things are temporary too. And some of us, when we go through these things, we feel guilty, we feel bad. Now, what I'm trying to say is, if you struggle with these things, it doesn't make you a bad person. It means you're going through crap. And in the difficult manner that we are in figuring it out, and we can't, we go to those things for comfort. So I'm not saying if you have like 20 purses to make you feel good, 50 pairs of shoes, they've all got to be Nikes too. But you can't seem to have enough, and then you feel guilty. What I'm trying to say is, all this stuff doesn't make you a bad person. It just shows that there's something going on and you're trying to fill it, okay? This doesn't make you a horrible, God doesn't look down on you. In fact, He knows we're turning to these things because we're trying to make ourselves feel good. So in the end, we're basically wounded and hurt people, and we're all just trying to figure out how to heal it. In the end, we're just putting like band-aids on it. We have a bruise, we put makeup on it, okay? It looks good, but underneath it's still bruised. So, okay? So what I've been doing was I've been looking at 3 areas of life that if you understand them, then it means you understand more of what it means to be human. But it also means you understand more of how God created you. But since God created us like Him, it also shows us that that is how God is like. And so when we don't do those 3 areas right, Satan comes in and uses those things against us. So, for example, last week, one of the 3 areas I talked about was called appetite. Today it's going to be affirmation. Next month it's going to be the 3rd one. But the example for appetite is, do we get hungry? Yes, we get hungry. So we eat. We eat, and then that's it, okay? But when you do eating wrong, you're always thinking about eating, or you overeat, or when you worry and when you have troubles in life, some of us just go eat. Now that's when eating becomes bad, because instead of finding out how to fix whatever's going on, we just head towards food. But when it comes to appetite, it's anything that makes the body feel good. So it can be sex, porn, drugs, drinking. It can be anything that is inconvenient to us, we avoid. Like I made fun of, there's a certain group of dudes, friends that I have, where they're always chill. They're like, I'm chill, man. Hey, so this is what's going on in my life right now. And they're like, nah, it's all good, bro. Don't even worry about it. Don't even talk about it. It'll just go away. The more you talk about it, the more it just stays there. Like, this is not a friend. Because anything that's difficult, they just want to
push it out. And that's why there's people on the streets. They're homeless. When you try to go help them, you're like, hey, I'm gonna help you $2,000 a month. And you know what? They don't. They would rather be out there. They would rather numb their pain. So these people, it's more sad because they're choosing to avoid their issues. When you choose to avoid issues, you end up that way. So last week I talked about the physical, how it can go wrong. So today I want to talk about the second one, and it's affirmation. Last time you giáo ye con thao nhận ye giáo say đóว่าGiêsu thiên hùng dậy của tay đóว่าmà yếm bùa năm tòng tao năm tòng say ye muốn nhậnว่าmuốn nhận cao ye con thể thao đó in ye giáo chân hoàn rồi học painkiller in hoi ye con thể tiền thao đóว่าaffirmation tu nó có những miền hòa sẽ miền chia bùa hòa miền đó on bùa phai hòa đó okay, so let's move on. So how do we know that these three areas are, like very important areas? So Jesus, when he was about the age of 29 or 30, he was like John the Baptist was still alive. John the Baptist's job was to pave the way, prepare the way for Jesus. So long as John the Baptist was alive, Jesus was going to respectfully hold back. But when John was put in prison, and then when John died, that's when Jesus was like, all right, now it's my turn. So before Jesus started his ministry, he was led away to the desert. Okay, some of you probably remember this. He was led away to the desert for 40 days and 40 nights. He didn't eat. Pretty sure he drank drank water, but he didn't get to eat. So he was very, very weak. And Satan came to tempt him. He was tempted right before he went into ministry. In other words, before he started to serve, he was tested to see what he was made out of. And he was tested in these three areas. If Jesus was tested in these three areas, doggone it, that's very important. So we went over the first one. The second one, we're going to go over now. Vô con để thảo lồng trên nhé đóว่าทิ้งของห้างเขาเจ๋งไปว่าđóว่าGiêsu đóว่าตามนิจกรนี่เนี่ยตามนิโอคู่เฟียนตามนิโจนี่เนี่ย ministry ทิ้งของนี่กงเสด็จนี่จะช่วยหังเปล่านี่จะเป๊ะนี่จะช่วยหังเป๊ะđóว่าJohann cho xem cách tài ở John the Baptist lần này biểu lộ mình lần này tài rồi na chuẩn là Giêsu con mai hay tao yên quân à đó chuẩn tổ à là chuẩn thảo này thôi na bạn đã mình chỉ con mình nghe mình ministry đã mình chỉ con mình nghe cô sẽ mình chủ sẽ Satan sẽ như giang hồ Satan sẽ bôi nhục lòng. Ta phan Satan sẽ Giêsu nãy bôi nhục lòng na sẽ nãy biểu mình con Satan nhập kinh bỏ bùa yên nãy bôi nhục lòng họ tao nhục sẽ đâu con thảo lập bia quá ta phan mày kinh thô hải hết hảiเป็นที่ không nhân ton na đâu phê chụp hoi phê chụp muốn mình tu mai hết nhận cho nên lập bia chiêu tiền chúa mình họ nên chúa Giêsu thăng nó走phần Giêsu thăng nó走là nên sẽ đâu bằng đâu nên can nên bằng thảo nên xin như trao rồi nên bằng thảo đâu nên chẳng gì đâu see Satan hai thắng nó đua. So the first test that Jesus had was basically the same. It was like, hey man, you haven't eaten 40 days, 40 nights, you probably starved. Jesus was like, yeah, no kidding.
Okay? If you're the Son of God, you should change the stone into bread. Now, Jesus didn't do it. So, here's what Satan said to Jesus. If you're the Son of God, throw yourself down, and God will protect you. So what he was saying was, hey, Jesus, you go up to this high spot, and you jump down as if you're going to commit suicide, like off a bridge. And God will protect you. Because the Bible also says, before you hit the ground, angels will come rescue you. Now, Satan was testing Jesus to do this because obviously whenever someone commits suicide and they're up at the very high top of the building, it makes national news. Everyone's looking at you. You got everyone's attention. Let's just say you jump down and before you hit the ground, angels come and sweep you off your feet. Dude, you're famous, man. You are famous. Everyone's like, dang, this guy just got saved by angels. Oh my goodness. You get national attention. Oprah's going to pay you like $1 million to show up on her show. I'm telling you, all these... I don't like that one woman. Anyway, that's my story. Don't put that on Facebook. She'd probably sue me. But a new car! What a joke. Okay, so... now you're famous. Everyone wants to interview you. $10,000 an hour. No problem. Why? Because they interview you, people are going to go on their site to look at it. Clicks. It's all about them clicks. Those of us who are glued to the TikTok and the shorts. Clicks. Alright. So, that's what Satan said. Everyone will look at you. And everyone will know you exist. Right? So affirmation, this one is about appearance. It's about looks. Tân nhị nó sẽ Luca phải rằng Chúa giờ mình thằng sẽ điểm phần mê thiên hùng nhân toán na mê tiêu chí rồi đó what angels phi miên bạn thấy mày right ăn nó cho nên miên tức quật rồi đó mình thay theo họ nãy sẽ con thảo đó bao nhiêu phẩm họ bao nhiêu tiếng nói con bao nhiêu phẩm thế Satan sẽ đi giếm lái họ. So why is Satan testing Jesus in this area of having people look at him, paying attention to him? Is because that's how God made us. So if you go all the way back to Genesis chapter 1, chapter 1 verse 27, it said that God created man and woman in his image. So God made us just like him. So however we feel about things, God has the ability to feel as well. He's not like some numb guy, okay? He feels pain. So God created us in his image. So Satan here is trying to test you in your image. You jump down from here, angels save you, your image is recognized by the whole world. So the temptation here is for you to switch from having your image to be shaped by the world. You see how sin works? Sin is very simple. You take something that's good and you turn it bad. That's it. Or you take something good and then you do it wrong. Just like food. Food is good for you. But if all you do is think about food, now that becomes a sin. Clothes is good. Right? We want to hide ourselves. Okay? By the way, I stepped on the scale yesterday, Noah. Oh, Jonah, man, bro, 150 pounds! Now my fear is it's probably not going to stop. So it starts at age 40 for me. Alright. So, image is important. We need to have a positive, healthy self-esteem. That's good. Who's going to argue and say that that's a bad thing? No one. But what Satan does is he takes that and then he goes, oh, but what other people think about you is way more important. So I better look a certain way because it'll make me feel a certain way and life will be good. Now that turns into sin. Do you guys kind of see that? It's quite simple. Satan just takes something, flip
Flip it. Hiện nay trên tệ tổ Genesis the yết trang yết thiết hiện thiên hùng chiều chiều nên căn nhé phẳng dễ dễ xuất ba miền nên chỉ còn dễ đâu ba miền dễ nên yếm Adam là nên dễ ta là nên chọn nên phẳng dễ anh trên Adam là yếm Adam tai là mai bùa sẽ mai đâu chỗ tay yếm thiên hùng mai thiên hùng như phẳng dễ bà sa tàn chọn này lồng như cháu thiếu ta Giêsu ta phát mẹ biểu diễn ở hiện dung và nghe tu quản về đường nào chuẩn bị đàn miền Thái này nên ham nói Chúa Giêsu nên ỏi thiếu Giêsu tại chuẩn lo nên như phạm dễ yếm na phạm kết lê thiên hùng nhé that's it nên ham nói Chúa sáng tác Chúa như là yếm tông thiên hùng dễ có miền có và ta phần của những nhau của những yếm hải là ok okay so yes sẽ có tụng buồn buồn ngay trước cái hồ lồng phai dễ phai yếm xanh hắc nó có và ta buộc cùng hám thảo này hăng nó so let's talk about some stuff in the Bible. Bố mạng yếm đâu bắt thai như thực phan sang thực phan lấy bữa mai này kinh sâu xí nè yếm xí phê bẹ phê chỉ phê whooping. Y'all follow me in the Mien Bible in this burgundy one? It's 1444. That's the page. But I'm going to read it here in English as well. So I'm going to look at Matthew chapter 4, verse 23, Matthew 4? Oh, Luke. Sorry, that one's Luke. Okay, Matthew 23, verse 26. Okay? 23. So here's what Jesus said. Okay, so this is why Jesus hated the Pharisees. The Pharisees during the time were basically like the pastors and the church leaders. Okay? So here's what Jesus said. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. You give a tenth of what you have, okay, like the tithing. You tithe, but you overlook the most important stuff. Meaning just because you tithe doesn't mean you're good if you overlook all the important stuff. Okay, here's where I want to get to, verse 26. Oh, okay, right. You clean the outside of your dish, but the inside is full of greed and indulgence. So it's like you go to the dish, you go to the sink, and the bowl's dirty, and so you just wash the outside, and you put it back on their cabinet, and then when someone opens it up, they go, "Oh, a clean dish," and they get it, and they look in the inside, it's like, "Oh my Lord." That's just kind of what a lot of the Pharisees were doing, is they simply wanted to have the reputation of righteousness. They just wanted people to think that they're good, but on the inside, they're not. So this is what it's all about. Matai Niti Fang Tang Niti Fang Yip. In my PowerPoint 文字，你播卖工厂。Okay. 26. Go
OK，也是方张也是罗用。今明也法拉西面啊，找种烟，我就找种คุณโยดาliêm cái gì chiều trình nhá quẻ tìm thắng nó có với chúng mày bố giáo mày bố nhé chọn yến không giáo cái gì trình thắng bàคุณโยคุณโยcha quán trình mày bố sáng tay máu tay gì cần ấy okay so fallacy mean tin đảng sẽ không giáo cái gì khác và cái nhuận là mày hiểu thì mày cũng học như cháu okay so nay đó sa tàn đua Giêsu như là phun cái gì như khác và cái nhuận sẽ nên đó how do you say khuyên đó tại bằng chủ bác kiến dạy chủ của những thiên tông địa nhiều nhỏ. So anyway, any self-aware person can recognize this themselves. Many times the reason we do things is so that others will like us, to affirm us, or that they want to hang out with us, right? We want to please people, not because we love them, but because we need them to like us, so that we can feel good about it. Okay. Sẽ nếu muốn ham lo cháo tổng vừa hay cha mảng nhân viên này sẽ mai tiền viên là vô mảng tự xuất nhé còn nếu vô con quả cũng có con vừa nếu vô con quả ta on vừa bà cả ha xe nếu muốn ham nó con là về đi vô ỏi vừa xiên con đi vô là lồng hải nhân viên thằng mai chỉ tao na gì chân chân buôn xả được quăng nó có ô lòng sao ô mai nói mai quá ok thốt chính không thể phụ yên ta cao quân về ok yêu cho mình á mình nhá đấy giờ lý tấn hai nên đi buôn xả nó có và buôn chăm sự thể nghiệm quạt đi buôn nó giải nó có ô yên ta cao quân về thằng hai nó lòng sao ok ô cháu sẽ cái lòng ok tốt tùy mẹ đúng không mẹ khâu con yeah em chỉ con yeah ta cao ok bye mình nhá vô mặt tiền con ta là yên cần nhẹ hám hoặc bảo vươn số như là vô mặt tương xuất như thế mà mặt tiền là con đua ha so nãy yên suy là xây im đua như cháu The Pharisees in the Bible could not admit their own sin, so instead they worked to impress everyone with their righteousness. So that's why Jesus was so pissed at them. So why is this the case? Because we were born naked. Okay? Bột xuất sẽ chẳng hồ là bố mà như ở bột xuất sẽ xuất của như ba ta là lên kén nhé nhiều mà hay nhiều miền nó chỉ thành qua chỉ với qua con gái à nói nào hay nhiều giờ做过七七mai chủ nó không phải như toàn bộ nên phải cho xây công hóa quá như toàn đi quay cho mà như lót cho nên làm cho mà này có khuất xuất quất đủ tăng rồi nên như ta chỉ gì á kia như rồi nên như khuất sự đi có khuất phải không see xuất sẽ ta là cái khó tình à bốn mai hay nhau that's why bốn nhé phẳng sẽ bốn nhé identity này sẽ yêu bốn căn tay because bốn căn là bốn nặng hiu nhá bốn căn là mai hay nhau. So what I'm trying to say here is the reason why we struggle in this area of wanting to look a certain way, needing to look a certain way, is that identity comes from outside of you. You yourself, you're not strong. So we can't be all like trying to put up a front like I'm good, I'm cool. It's like, all right, where did your strength come from? You know, it comes from outside of you. So the question is, where is your identity coming from? And that's why we're always chasing things.
So if we're not resting securely in the reality that we are children of the Father in heaven, if we're not regularly receiving affirmation from God, we're going to very quickly look for it somewhere else. The fan vốn chân chân mang kinh sâu mang thiên tông địa ta on bua ta chia bua na bua mang can on tong. I want to tell you a story of I think it was 2016, 2017. I might have to Google it real quick. Steve Harvey, Asian male joke. Alright, there you go. It was early January 2017. Early January 2017, Steve Harvey's TV show, he was talking about this one book. I gotta look at it real quick. So there was this one book that had a title of something like Dating White Women for Asian Men or something, right? And then he comes up on his show and he's making fun of it, right? And then the camera went to the audience and everyone looked like kind of awkward, but they still had a smile on their face, because if you get a ticket to my show, you better be having a smiley face. Anyway, and he was making fun of Asian men. He's like, why would Asian men, who would want to date Asian men? I was so pissed. I was so mad. I called up my friend in Seattle. I'm not going to tell you his name, because I didn't get his permission. But I was like, hey bro, Steve Harvey making fun of Asian men. You know what he said? I mean, I'm telling you, if you guys are on that phone call, you guys would have heard some pretty ugly words coming up out of my mouth that you guys have never heard from me. F-bombs, S-bombs. I even made up a bad word starting with the letter Z. I was so mad. I was livid. I was in the garage because I was just loud. And then he goes, bro, dang, calm down, man. I'm scared of you. I never knew you to be this. And then he goes, Michael, it seems that how Steve Harvey feels about you, an Asian male, is more important than how God feels about you. Okay? My thought in Steve Harvey. Okay, anyway, TV. Oh, what a baloney. Alright. Steve Harvey my TV show là mà quân son thì con could chat với Asia miền chẳng thì chỉ là những con những tỏi những phun là anh như hòa hoài những con phăng hay nắm tu sơ tận con thì chỉ có là những cái xe Michael หรือว่าหม่ำใจหรือว่า Steve Harvey ก้องยี่หว่าเท่าไม่นะหม่ำตาเสียเกาเจียนทิ้งหูทั้งนอนทั้งเท่าไม่ไฟ Oh, okay. What he was saying showed me this, that I had more of a relationship with Steve Harvey than God. And that's why what Steve Harvey said hurt me more. Or could it be that my relationship or seeking out God was decreasing and I didn't realize it? And therefore my identity was being shaped by anything and everything else. I'm telling you, your identity is outside of you. And if you don't seek to have it be shaped and formed constantly by God, you're going to find other things bugging you. The phần vốn chân chân bun thiên hùng con nhiên ham như quả bun bua na tia tàu cái nhiên nhiên con như này hành số của chị chia. The phần số của kinh chị chia na biểu mình con
vua nhé thì có xiên phim lỏng và vua to nhé trang hồ tại chào vua thiên hùng on vua là xem gì tổ chức triển về được vua cứu okay. So this is essentially idolatry. Idolatry meaning idol, other things. So if we're seeking for other things to fill you and make you feel good, it can be your shoes, it can be your clothes, it can be your clothing. You can be always getting the latest phone. What else? Always getting your hair cut every 2 weeks, which is fine. But if you don't get your hair cut every 2 weeks, and if you're crying about it, and if you're pissy, and if you're in a bad mood, that's called sin. Okay? Because you're basing how you feel off of how you look. It's okay if you get a haircut every 3 weeks consistently. But if the 3rd week it doesn't happen, and you gotta get it the 4th week, and you're just frustrated and taking it out on everyone, hey man, shame on you. Okay? This is just kind of one of the things that you can check to see what who you are and how you feel is based on it. And if that is the case, then you weak. You're weak. You're basing your looks on your haircut every three weeks. It makes you shallow. Come on. Don't live that kind of life. You're more than that, right? So these are just some of the things for you to be able to check. Okay? The mai zo như tan chẳng như con qua. The fun would chấp every 4 weeks was a chấp và khét mình là the 5th week was the high chấp. Bảo với chủ bố anh chủ chúa giờ năm cái bà đã chấp với chị hiếu lộn rồi nè. Mình mẹ ăn hải ăn trên hùng phải ăn của những cái băng tỏi phải nope ăn như bởi bia. Okay, so that vua vẫn đi ăn cỏ. So Satan sẽ hay đồng chí những tờ Chúa vua. Okay, so nay là tân nhị năm nay chỉ vua như cháu này sẽ kinh à, với chủ mai để vua sẽ tham họ. Ô,แต่ฟันยังกับช่วยทำนอนสมนอนเมียนทำนอนทำหอ人怎么摆过你不追呀？刚没不追呀，也不追呀，你怎么那这个不追呀，别都不会还丢下来，也还带，因为只不在黑刚忙个面前ทำเราให้ทำถาวรมาน้องจะตอนแต่เจ้าไม่ประจองนะมั่งก็แต่มาเสียหลงไม่โอbeauty more. Not a big deal. Okay. Mai tế đó punya siap. Tang nong hiu. Ở chủ tao nằm em tế siap, tao nằm chẳng mỏng mẹ. Ở chủ tao chân. Okay. Yên năm nó có người hạt tiểu, yên siap to là nên tăng những năm chiếu nhà không chỗ thì những năm xuất giảm ha chiêu chiến đồng hai à ta hai thành nhà chiến đồng hai à hai thành đồng thiết titanium platinum rhodium nickel copper I'll keep on going thiết này ít thấp nhiều magnesium okay. Rồi như thế hiện tại hai thành niên năm ta không hú ha, là đi tạm tâm á, là như là cái Michael, how do you feel if I don't wear earrings? Even better. Từ mãi nó bị hư tâm. Với sự tâm cái nào, thì nó tình lại với nó chúng nó, oh my goodness, ông à, what is that? Oh, chẳng biết ta. I'm just kidding, you phải có cái gì phải chất học. It's so good. Oh. Okay. Bà được tăng nhà tu ở ये लोग quay tập tay. Okay. Not a big deal. And dudes, if you guys want wear earrings, hey, it's all good. Okay. It's all good.
just using it as an example. Okay, so if you're feeling that gnawing emptiness inside of you, where you're just chilling by yourself and you just don't feel good, I'm itching to go up on Facebook to post something so that someone would like it, so that someone would comment on it. There's your sign. Okay? Man, my friend hasn't texted me back. I must not be important. You are important. Don't put your importance on your friend. Maybe your friend is busy. I've seen friendships be broken apart because they didn't text back within 24-hour period. I kid you not. One of my family members had that. I just about laughed. And then they got mad at me for laughing at them, and I'm like, oh my gosh, okay, don't text me. And then they never text me back. And I'm like, oh man, they already stopped texting me already. Now I'm mad. But you see, it's messy, man. It's messy. But if you're solely secure with God, obviously you do want your family member to get back to you. I use horrible examples, I'm sorry. Just give them some time. But reconciliation is really important. We want to give it time. Some people take longer to heal. Okay? But if they never do, if you said your apologies, if you said what you gotta say, then it's not you anymore. Got it? Okay? So, ta fan của hai thăm chẳng về bao nhiêu mèn, hai đượcว่าmai như trả tiền và mai như thằng hải non của chủ chẳng trên con gì xa tàn to năm trăm hộ tại đua của tên của chủ của mai trả tiền nhé thêm nhiều của hải con ô ở chỗ đi máy sang với hộ ô ở chỗ mình I don't know máy sang chia actually chia là trái bao nhiêu trận giống cơ okay buồn vui khi cái con gì xa tàn tại kinh bỏ như nhau mà như là that see it that on you that you look like in my and I that's all you feel good about okay one of the most important disciplines in my life I'm gonna wrap up with this, okay? One of the most disciplines in my life is a simple regular at least once a day, okay, turning towards Jesus to let him affirm me as his son. Okay? I'm your son. I'm your son. You're not mad at me. You want what is well for me, what is good for me. When I choose what is not good for me, you're not necessarily mad. You're more unhappy and sad. But because you love me, you could be angry at me. But if God doesn't love me, then he wouldn't give a bleep about me, would he? Right? If you don't care about your friend no more, you just don't talk to them no more. But if you're angry at them, and if you stay angry, it means you still love them. It means you still have a relationship with them. And that's why it's okay if God's not happy with you, because he wants what's best for you. Then, right? If your parents don't give a damn about you no more, oh man, that's something else. Okay? That's not a good sign. Fan bố chị bố như phải chơi bố chị là chủ bốn ham này bố nó bố chúng kiểu thảo à nó chỗ như chỗ ở mình hải mình ở yếm hải yếm sao làm được hải lao cũng rồi nhà good for me nếu ông tự do ta nhận nhân hàng rồi như sofa chỗ bố nín mắt chỗ bố nín chuối bốn ham là bốn kiểu thảo bảo với chủ bốn ham bốn sinh chi chia với chủ bốn như Giêsu trên hồng bản ham nó bốn hỏi tọt sang hồn xuất tại riêng bốn chẳng trên con Giêsu ham bốn trên hồng sẽ có nên đâu nên má hỏi của mai chẳng nên chi chia và nên chi chia là với chủ nên ham okay nên chi chia với chủ nên hỏi với tu lòng cao thắng chi chia sẽ nên hiểu môn okay. So how do you battle the temptation to seek affirmation from others? That's a question for you. Okay.
Okay, because each person is different. Certain ones of us, we will turn to certain things. You know, if you find yourself spending 2-3 hours on your phone just scrolling and clicking, something's going on, my friend. Then 3 hours just vanished. You could have did something with it. But hey, it's my 3 hours, man. I do whatever the heck I want. Okay, all right, I got it. It's cool. Okay, but if you find yourself, okay, just sit down and check, like, man, what am I feeling? Man? Because you're not a terrible person, okay? We all got things coming at us, but it's how you deal with it that could lead you to terrible things. Okay, lành sinh ạ, you có một ai next time anh ta giáo sẽ in 3 weeks from now, the first Sunday of December, the 3-part series that's all. Alright, thanks. Lành sinh. Hãy subscribe
Diệu Giêsu ye thiên du mê ye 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 dung ye mê hàng mãi mãi cha mê bốn ye hên đi du đò mê can tai kề tình mệnh mây yên nhẹ trao bút bén khâu hay mây tai gió yên hiểu lại hộp dưới quang dành mây nhẹ bố giảm giáo xin dành mây nhẹ chớ. Xin trước thì luôn của vua tôi chọn tiếp của số nên đi đón của bà Giêsu nhà cái cô phải xem chủ nhân tổ cái có tu đồng này và của vua Satan là xây của vua thiện con vua là tùng tùng hà ba mươi hồ miền phải cũng cả là chiếc của vua và con vua yêu thời gian và hàng năm lo nhung giao tại tìm của em này thì bên chủ ý tập em cho buồn là buồn hành trạng thảo con buồn hay nhung hành tài bên buồn chỉ đạo tổng quát buồn ham chỉ đạo buồn ham thì kêu tàu phải vì tình vùng tàu cái mai ít phía châu vào bên làng sinh nhất viên khi vừa rồi bóc thảo buồn thiêm chủ rồi non lưu tại tắp cái ná là hại về sự vua mai mới thật cái ba ma chẳng những cái ná là vua mai thằng dùng như vua cái ná là hết nặng rồi hết tiểu cung trồng này cái tiểu cung tổ bản vua miền cổ cái bản vua cho tức lâu này nhé nhưng vua tỉnh ta cũng cần là chủ bài nó coi như lưu phải con xét là vậy việc cả đang tổng vua mà ta pha nó lên của nó mới là về vua miền như vậy anh vua tàu giang chiếu vườn nói mà vật thực tại nó nông tỏ thực tốt tuổi tốt đồ này có vua mà như cái ai vua làm chuyện trước mà vua tận ai mà gửi là vua đồ cái nào được có cái chúa thì nó cầu người trở lo cho nó là vua thiệt chủ nó vua vua coi tận vua anh này sinh hẳn vua xuất chạm cái trên điều đấy để làm điều tôi tự chàng lưu nó vô được tại choáng từng vơ xem mà vô cùng nha bài cái bà mà cùng nha bạn vơ tìm anh không trở sẽ vơ tìm kia anh hết xem nó ai đồ tại hết từng vơ tạo dùng điện thần chỉ bằng xem mà không sợ dùng này thức giờ tập phẩm thức giờ chàng thì lưu gần năm cho mình sẽ ô đưa tạo chẳng tài nhất cho làm gì là được vô anh chị ta nói cả Việt Nam em vừa cho trên về với nghe cứ chàng một tài tức tham tao nhé chuyện đây tạo vô nhân tệ tham tài điều lấy do đàn và nhang và do nghĩa là tác vừa đang ngủ thầy đang ngủ hai người ngủ phải tập tâm ngủ là chưa tôi thức khâu nha và với cái mà nói có người mới quay thì đâu nhân ám thì đâu nghe trình do mình vui như mẹ và to chào một tần để kia nhưng khâu nhân sở bây giờ quay và nhân điều thì hãy nhân sở là gì là một thời cô điều nó vừa trước hoàng điều và vừa hoàng tổ sử được chiếc tiền luôn nó ta giống điều việc mà tỏi với chấn đàn nó bằng tổng hết tao mà bèn phải quảng thủ sĩ phải quần nhau với cháu anh vừa định chết thật cầu về này và thật tăng quân tật thật cầu quân họ chàng con thảo
sinh hoạt mấy hoạt sinh hoạt và đó năm ấy mà của tăng có mặt tiên cho từ những con như mà là có mặt tiên là về có mặt của như thảo á số là số quyền ta là số tôi tiền chưa tiền hùng đại như học thì ông cha thành chân để thì nhảy hiện tại thì nhà thì cháu là bảo từ sau nào nhà phải tu nào thì tất cả thì hiện tại cơ nhân chuyển chủ qua thành nhà tất cả thì trước thì giờ này thì trước thì luôn để chế qua man qua khi mang là được tập chủ tiền người đó thì tập chân qua tỏ dùng là và từ dùng vốn cái tu ở Nam An là thì như xưa về và thực tế và thành là nên là chọn nên thực tế là thành như xưa kia như xưa là đồ ha anh là đồ ha cho cái phần tâm sự tình luôn anh kinh luôn anh kinh luôn anh là vừa rồi ta cao về mình có những món tỏi ta chỉ chơi những người ta cảคนchẳng như tự tam và cảm chân làm gì không bị đóนั่นแหละที่โอที่ว่าไม่ลงให้ตินหูเป็นตรงทางดีบัวเรียนดีบัวอยากฝากเป็นตัดเที่ยวน้อยมาหมุนก็ยิ่งลงปัดเที่ยวอยากปัดดีบัวเที่ยวอยากไม่ได้ดีบัวอยากใส่เป็นเที่ยว